Dancing in the dark. Có mặt trong buổi lễ kỷ niệm 6 năm thành lập cũng như Year End Party 2022 với chủ đề Grace for the Star trong buổi tối đêm nay. Thank you for being here and let's make it a night to remember forever. Thank you. Các bạn sinh nhật của Theo xin được trân trọng kính mời các vị đại biểu. Mời quý vị hãy cùng hô thật to. Chúc mừng sinh nhật Theo nhé. Xin mời. 1, 2, 3. Không gắng nhiều hơn cho The Workshop. Em mong là em có thể đồng hành với Chiêu trong thời gian lâu nhất có thể. kryptonite.